Kuchulain là nhân vật anh hùng vĩ đại nhất trong thần thoại Celtic. Sức mạnh và những chiến công của ông sánh ngang với người anh hùng Hercules trong thần thoại Hy Lạp. Câu chuyện về sự ra đời của Kuchulain thật sự kỳ lạ và phi thường. Ông được sinh ra tổng cộng 3 lần và được coi là con trai của thần mặt trời Lắc. Lần thứ nhất, ông được người phụ nữ nghèo sinh ra trong một túp lều. Trong lần sinh này, một con ngựa cái khác cũng đã sinh ra 2 con ngựa con. Sau này chúng đi theo phục vụ Kuchulain. Túp lều và cả cha mẹ của đứa trẻ đã biến mất sau một đêm, để lại đứa bé với 2 con ngựa con. Destine, em gái của một chiến binh vùng Conan, đã nhận nuôi chúng và coi cậu bé như con ruột của mình. Nhưng không lâu sau đó, cậu đã sốt cao và qua đời. Lần hồi sinh thứ 2 của Kuchulain là mẹ cậu, Destine, đã uống một cốc nước và nằm mơ thấy một người đàn ông có tên là Lắc. Ông nói cậu bé sẽ được sinh ra có tên là Setanta. Sau đó bà mang thai, nhưng lại bị nhà vua gả cho một người đàn ông khác. Bà bị sảy thai ngay trong đêm tân hôn. Sau đó cô lại một lần nữa có thai với chồng và sinh ra một bé trai, đặt tên là Setanta. Cậu bé được tái sinh 3 lần. Cậu được mọi người yêu thương và nhận được sự chăm sóc nuôi dưỡng từ các bậc thông thái, cũng như địa vị cao trong bộ tộc. Từ nhỏ cậu đã được nuôi dạy như một chiến binh, một hoàng tử và một nhà hiền triết. Vì vậy không lạ gì trong quá trình lớn lên và trưởng thành, Setanta đã lập được rất nhiều chiến công ngay từ khi còn niên thiếu. Từ bé Setanta đã có sức mạnh kinh người. Cậu có thể đánh bại 150 người và giết chết 50 kẻ trong số chúng. Cậu cũng đã lỡ giết chết một người đàn ông trưởng thành khi giật mình vì bị gọi dậy đột ngột. Cú va chạm vào đầu khiến cho người đàn ông bị nứt sọ và qua đời, còn làm gãy một trụ đá khổng lồ khác. Sau chiến tranh nổ ra, Setanta đã bảo vệ vua Conchobar, đánh đuổi những chiến binh hung dữ và đen tối đến từ quần đảo Ficher. Khi Setanta 7 tuổi, cậu đã giết chết con chó săn vô cùng hung dữ của thợ rèn Kulai, và để đền bù cho sự tổn thất đó, cậu đã đổi tên mình thành Kuchulain, có nghĩa là cú, chó săn của Kulai. Từ đó cái tên Kuchulain đã trở thành tên của chàng hiệp sĩ. Cái tên tự hào và nhắc nhở người ta về sức mạnh hơn người của chàng trai ngay từ khi còn là một cậu bé. Danh tiếng đập chết chó của Kuchulain lan nhanh khắp vùng, và sau đó chàng được mời gia nhập Hội hiệp sĩ cành cây đỏ, một đội quân danh tiếng của vua xứ Ulster, là vùng đất nằm ở phía bắc nước Ireland ngày nay. Kuchulain nhanh chóng được tín nhiệm và trở thành người lãnh đạo của đội quân hiệp sĩ, nổi tiếng bởi sự dũng mãnh trên chiến trường, sức khỏe vô địch và kỹ năng chiến đấu điêu luyện. Một mình chàng có thể hạ gục 150 chiến binh to khỏe cùng lúc. Trong trận chiến, Kuchulain nổi tiếng là điên cuồng và có thể giết chết bất cứ sinh vật sống nào, kể cả là đồng đội. Vì vậy người ta còn gọi chàng là quái vật trên chiến trường. Không những là nhà vô địch xứ Ulster, Kuchulain còn rất đẹp trai. Chàng yêu say đắm nàng Emer xinh đẹp và tìm mọi cách để theo đuổi. Cha của Emer không thích Kuchulain, lừa chàng đến pháo đài bóng tối để tập luyện võ nghệ với một nữ thần chiến binh có tên là Skathat. Chàng được bà đào tạo khả năng chiến đấu và tặng cho Kuchulain vũ khí vô cùng khủng khiếp, đó là cây giáo Gebor, được làm từ xương của một loài thủy quái, đâm thủng mọi loại giáp cứng cáp nhất, và một khi đâm vào kẻ thù, lưỡi giáo sẽ tự động tủa ra các lưỡi dao nhỏ, đâm nát nội tạng của nạn nhân. Kuchulain trở về đánh bại đội quân của cha Emer và cưới được nàng. Một trong những chiến tích vĩ đại nhất của Kuchulain là một mình tử thủ bảo vệ xứ Ulster khỏi đội quân xâm lược của nữ hoàng Met xứ Connacht. Kuchulain đã từ chối tình cảm và món quà bất tử từ nữ thần báo tử Morrigan. Bà đã nguyền rủa Kuchulain sẽ phải chết trên chiến trường, và lời nguyền đã ứng nghiệm. Sau khi Kuchulain trải qua hàng trăm trận đánh, chàng bị trúng phép thuật đen và bị đâm bởi chính cây giáo của mình. Chàng đã tự buộc mình vào một tảng đá, thanh kiếm nắm chặt trên tay để sẵn sàng chết trong tư thế đứng hiên ngang trên chiến trường như một vị anh hùng. Nhờ vậy quân địch không dám tấn công vào quê hương và bộ tộc của chàng. Chỉ khi nữ thần Morrigan hóa thân thành con quạ bay xuống đậu vào vai Kuchulain, người ta mới tin rằng chàng thật sự đã chết. Năm đó mới tròn 17 tuổi. Một chàng thanh niên chết trẻ đã dành hầu hết cuộc đời ngắn ngủi của mình trên các chiến trường đẫm máu, giết chết một con chó săn khi mới 7 tuổi. Người lãnh đạo của đội quân hiệp sĩ danh giá nhất vương quốc, con trai của một vị thần, người vượt mọi thử thách để giành được người con gái mình yêu, người dám một mình đối mặt với cả một đội quân để bảo vệ quê hương đất nước, người dám khước từ tình yêu của một nữ thần quyền lực và chết trong tư thế hiên ngang nhất. Đó chính là vị anh hùng nổi tiếng Kuchulain trong thần thoại Celtic. Video sau mình sẽ giới thiệu về truyền thuyết kỵ sĩ không đầu. Hãy theo dõi kênh mình để không bỏ lỡ nhé.